Nam Mô A Di Đà Phật. Chào mừng quý vị đến với kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá giờ linh 3 đến 4 giờ sáng, khoảnh khắc đặc biệt khi trời đất giao hòa, khi năng lượng vũ trụ dường như lắng nghe từng nhịp niệm của chúng ta. Bạn có bao giờ tỉnh giấc giữa đêm và cảm thấy cả thế giới im lặng, chỉ còn nhịp thở của chính mình? Tiếng xe, tiếng người, tiếng máy móc đều ngủ say, chỉ còn lại sự rung động của tâm hồn. Đây là lúc mà mỗi câu niệm, mỗi ý niệm thiện có thể lan tỏa vô hình, mang lại bình an, hóa giải nỗi đau, hoặc thậm chí cứu sống những linh hồn đang khổ. Hãy tưởng tượng bạn thức dậy, chắp tay, niệm Phật, không cầu xin điều gì, chỉ giữ tâm thanh tịnh. Một năng lượng ấm áp lan tỏa khắp cơ thể, lan đến những người xung quanh. Đây là phép màu mà bất cứ ai cũng có thể cảm nhận nếu kiên trì và thành tâm. Khoảng thời gian từ 3 đến 4 giờ sáng trong Phật Pháp và nhiều truyền thống tâm linh thường được gọi là giờ linh hay giờ chuyển hóa. Đây là lúc cả vũ trụ và con người bước vào một sự giao thoa rất đặc biệt. Trước hết, về mặt sinh học, khoảng thời gian này, cơ thể con người ở trạng thái tĩnh lặng nhất. Tâm trí sau một giấc ngủ sâu được gột rửa khỏi những ồn ào của đời thường. Nhịp thở chậm lại, tiếng ồn bên ngoài cũng lắng xuống. Chính vì vậy, bất kỳ sự quán chiếu, niệm Phật hay thiền định nào diễn ra vào giờ này đều dễ dàng đi sâu vào tiềm thức, nuôi dưỡng hạt giống bình an. Về mặt tâm linh, các bậc tổ sư thường nhắc rằng 3 giờ sáng là thời khắc năng lượng vũ trụ mạnh mẽ nhất, là lúc các cõi giao cảm với nhau. Con người khi niệm Phật, trì chú hay quán tưởng vào giờ này dễ cảm nhận được sự thanh tịnh, sự gia trì từ chư Phật và Bồ Tát. Trong Phật giáo, đây cũng được gọi là giờ công phu khuya. Chư tăng trong chùa thường thức dậy vào giờ này để tụng kinh, lễ bái, bởi tâm thức vào lúc ấy rất trong sáng, ít bị phân tán. Một câu niệm Phật cất lên vào giờ này giống như một hạt giống rơi xuống mảnh đất màu mỡ, dễ nảy mầm và sinh trưởng. Nếu nhìn từ góc độ đời sống, 3 đến 4 giờ sáng cũng là khoảng thời gian thử thách. Người nào đủ nghị lực để tỉnh dậy, giữ chánh niệm thì cũng đồng nghĩa đã rèn luyện cho mình một sức mạnh tinh thần lớn. Giờ này, thay vì ngủ say, nếu ta ngồi yên lặng, niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật thì tâm mình sẽ nhẹ dần, bao nhiêu phiền não của ngày hôm qua cũng dần buông xuống. Điều quan trọng là niệm Phật vào giờ linh không phải để cầu xin điều gì, cũng không phải để mong có phép màu ngay lập tức, mà cốt lõi là giữ cho tâm trong sáng, kết nối với năng lượng thanh tịnh. Dù ta đang bệnh tật, nghèo khó hay vướng bận trăm điều trong cuộc sống, thì một niệm đúng lúc cũng có thể mở ra lối đi mới cho tâm hồn. Bạn có bao giờ trải qua cảm giác tỉnh dậy vào khoảng 3 đến 4 giờ sáng, khi thế giới còn im lặng, chỉ còn nhịp thở của mình? Theo triết lý Phật Pháp, đây là giờ linh thiêng, thời khắc trời đất giao hòa, khi mọi năng lượng tĩnh lặng nhất. Trong khoảnh khắc này, thế giới im lặng, mọi thứ như ngưng lại, chỉ còn âm thanh nhịp thở, nhịp tim và sự rung động của tâm hồn bạn. Luồng khí thanh nhẹ giao hòa, chư vị hộ pháp lắng nghe từng niệm thiện, từng câu Phật thầm lặng cũng đủ rung động đến cõi vô hình, gieo duyên lành, tạo cơ hội thanh tịnh nội tâm. Cơ hội trả nghiệp và gieo duyên lành, một niệm thiện đúng lúc có thể xoa dịu nỗi đau của người khác, mang bình an đến gia đình, cộng đồng và ngay cả chính bản thân mình. Khoảnh khắc 3 đến 4 giờ sáng chính là cánh cửa để tâm linh và vật chất giao hòa. Điều đặc biệt khi niệm Phật vào giờ linh không phải là để cầu xin điều này điều kia, mà là để buông bỏ chấp trước, giảm lo âu, sân si, tham lam, thanh tịnh tâm hồn, mở ra không gian cho chánh niệm và trí tuệ soi rọi, lan tỏa năng lượng thiện lành đến môi trường và mọi người xung quanh. Niệm Phật đúng giờ linh giống như gieo những hạt giống từ bi vào đất tâm hồn. Nó không phô trương, không cầu lợi, nhưng tác động vô hình nhưng mạnh mẽ. Ý nghĩa sâu xa của giờ linh 3 đến 4 giờ sáng chính là
Đây là khoảng thời gian tâm trí tĩnh lặng, dễ tiếp xúc với sự sáng suốt, là cơ hội để con người nối kết với năng lượng từ bi của vũ trụ và chư Phật. Và cũng là lời nhắc nhở rằng ai có thể giữ chánh niệm vào giờ này thì người ấy có thể giữ chánh niệm suốt cả ngày. Cho nên nếu một ngày nào đó bạn tình cờ thức giấc vào lúc 3 giờ sáng, đừng vội lướt điện thoại hay trằn trọc than phiền. Hãy thử ngồi dậy, nhắm mắt, buông nhẹ một câu Nam Mô A Di Đà Phật. Biết đâu bạn sẽ cảm nhận được sự an lạc lan tỏa, giống như một ngọn đèn nhỏ thắp sáng cả không gian tâm hồn. Một người phụ nữ tên Vân, sau nhiều năm hiếm muộn, đã thử qua vô số phương pháp mà vẫn vô vọng. Một đêm, nàng mơ thấy một cụ già áo nâu bạc trắng xuất hiện trước cửa nhà, trao nhành sen và nói: muốn gieo quả, phải gieo lúc đất còn ướt. Niệm đúng 7 câu vào lúc trời còn tối, lòng thành sẽ hóa nhân duyên. Sáng hôm sau, Vân thực hành. Khi 3 giờ sáng điểm, nàng niệm Phật với lòng thành. Một phép màu nhỏ đã xảy ra, một đứa bé khỏe mạnh ra đời. Bác sĩ không thể giải thích, người làng gọi đó là phép lạ. Nhưng thực chất, đây là minh chứng sức mạnh của niệm thanh, lòng thành và sự kiên định trong Phật Pháp. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá sức mạnh thực hành niệm Phật vào giờ linh 3 đến 4 giờ sáng. Đây là thời khắc mà năng lượng vũ trụ tĩnh lặng, mọi thứ im lặng tuyệt đối, và tâm chúng ta dễ dàng kết nối với dòng chảy từ bi, trí tuệ và năng lượng Phật Pháp. Cô Sáu là người giản dị, không biết chữ, chưa từng học Phật Pháp, nhưng mỗi đêm thức dậy đúng giờ linh, ngồi bên gốc bồ đề trước nhà, khẽ niệm Nam Mô Phật. Điều kỳ diệu là người đau buồn đến gần đều cảm thấy dịu lại. Trẻ em đau bụng, người lớn mệt mỏi, chỉ cần ngồi cạnh cô vài phút cũng nhẹ nhàng hơn hẳn. Bài học rút ra: niệm thanh, lòng thành, không cần tụng kinh to, vẫn lan tỏa Phật lực. Chính sự chân thành mới là nguồn năng lượng mạnh mẽ chạm tới mọi tâm hồn xung quanh. Ông Tám là một người nông dân ở miền Trung, sống giản dị bên vườn cà phê nhỏ. Một tai nạn bất ngờ xảy ra khi ông bị ngã từ cầu thang, chấn thương nặng đến mức gia đình đã chuẩn bị hậu sự. Mọi người tưởng rằng không còn hy vọng nào. Nhưng vào khoảng 3 giờ sáng, khi cả làng còn say giấc, ông bỗng tỉnh dậy. Ông không nhớ gì về tai nạn, chỉ cảm nhận cơ thể ấm áp lạ thường. Lạ hơn nữa, từ đêm trước, ông đã tập thói quen thức dậy đúng giờ linh và niệm Phật, dù chỉ vài câu thầm lặng. Ông Tám kể lại, đêm hôm đó, tôi thức giấc, chắp tay niệm Nam Mô A Di Đà Phật, tự nhiên trong lòng thấy bình an, cơ thể nhẹ nhàng, đau nhức dịu đi. Sau sự kiện đó, ông hồi phục thần kỳ. Bác sĩ và gia đình đều kinh ngạc. Từ đó, ông kiên trì niệm Phật vào giờ linh mỗi đêm. Mỗi câu niệm của ông không cầu xin gì cả, chỉ là giữ tâm thanh tịnh, gieo năng lượng thiện lành. Ông Tám trở thành minh chứng sống cho sức mạnh của niệm thanh. Khi tâm bình an, năng lượng tích cực tự lan tỏa và hỗ trợ sức khỏe, tinh thần. Niệm Phật không cần cầu xin, không cần nghi lễ cầu kỳ, chỉ cần lòng thành và kiên trì, năng lượng Phật Pháp sẽ giúp cân bằng cơ thể và tâm trí, đem lại bình an và sự phục hồi kỳ diệu. Triết lý ở đây thật đơn giản nhưng sâu sắc. Niệm Phật đúng giờ linh giúp cân bằng năng lượng cơ thể và tâm trí, mang lại bình an và sức sống tự nhiên. Không có gì huyền bí, chỉ là tâm và năng lượng hòa hợp với thời khắc linh thiêng, tạo điều kiện cho sự phục hồi kỳ diệu. Trong đạo Phật có những câu chuyện nghe tưởng như huyền thoại, nhưng lại xảy ra ngay giữa đời thường, để nhắc ta về sức mạnh của tâm niệm và lòng thành. Một trong những câu chuyện ấy là chuyện của cô Miên, một người phụ nữ bình dị ở một làng nhỏ ven núi. Câu chuyện của cô Miên thật kỳ diệu và mang đậm tính phép màu đời thường. Cô Miên là một cô giáo tiểu học ở miền núi, nổi tiếng với tấm lòng từ bi và sự tận tụy với học sinh. Một hôm, một cơn bão lớn bất ngờ ập đến, gió thổi mạnh, mưa tầm tã. Một nhóm trẻ em trong làng đi hái rau ở rừng bị lạc.
nguy cơ gặp tai nạn cực cao. Trong khi mọi người lo lắng tìm kiếm, cô Miên vẫn kiên trì thức dậy vào giờ linh 3 đến 4 giờ sáng và niệm Phật, giữ tâm thanh tịnh, tập trung vào năng lượng thiện lành. Khi bão tan, tất cả trẻ em đều an toàn, không ai bị thương. Điều kỳ diệu là tại hiện trường, mọi người phát hiện một tấm áo cà sa phủ kín nằm trên gốc cây, như thể Phật Pháp đã che chở và bảo hộ cho trẻ em. Cô Miên sau đó chia sẻ, tôi chỉ ngồi yên, niệm Phật, không cầu gì cả, nhưng lòng thành và niệm thanh dường như dẫn năng lượng bảo hộ đến những người xung quanh. Niệm Phật vào giờ linh không phải để cầu xin, mà để thanh lọc năng lượng tâm hồn, tạo ra sự bảo hộ kỳ diệu cho những người xung quanh. Một phút thức dậy, một câu niệm, một hành động thiện nhỏ cũng có thể thay đổi cả vận mệnh trong khoảnh khắc nguy hiểm. Từ đó, câu chuyện lan khắp làng. Ai cũng tin rằng chính nhờ sự chí thành niệm Phật của cô Miên mà cảm ứng được sự gia hộ. Bởi lẽ, áo cà sa vốn tượng trưng cho Phật Pháp, cho sự hộ trì của Tam Bảo. Sự việc hôm ấy như một minh chứng sống động. Khi tâm người ta thật sự chí thành, thì năng lượng từ bi và hộ trì sẽ hiển hiện, dù ở giữa hiểm nguy. Điều đáng nói là cô Miên chưa bao giờ tự nhận mình là người tu hành. Cô chỉ là một người phụ nữ bình thường, nhưng giữ được một niệm thiện, một câu Phật hiệu trong tâm. Và chính niệm ấy đã trở thành lá chắn vô hình, che chở cho cả cô và những đứa trẻ khỏi cơn bão dữ. Câu chuyện này để lại cho chúng ta một bài học sâu sắc. Không cần phải chờ đến lúc có điều kiện mới niệm Phật, mà chỉ cần tâm thành và liên tục. Khi nguy nan ập đến, thay vì hoảng loạn, hãy nhớ rằng một niệm thanh tịnh có thể hóa giải dữ thành lành. Và hơn hết, Phật không ở đâu xa, mà ở ngay nơi tâm niệm của mỗi người chúng ta. Vậy nên, nếu có lúc bạn gặp bế tắc, cảm thấy như mình lạc giữa cơn bão đời, những sóng gió của công việc, áp lực, bệnh tật hay phiền não, hãy thử nhớ đến câu chuyện của cô Miên. Chỉ một niệm Phật chí thành và tha thiết, biết đâu sẽ mở ra cho bạn một lối thoát an lành ngay giữa bão tố. Niệm Phật không phải để cầu xin điều cụ thể, nhưng giúp trả nghiệp, hóa giải duyên xấu và cứu người. Khi cô Miên kiên trì niệm vào giờ linh, năng lượng thiện lành lan tỏa, tạo ra sự bảo hộ kỳ diệu cho những người xung quanh. Một bài học quan trọng, niệm Phật đúng giờ linh, không cần cầu xin, chỉ cần lòng thành và kiên trì. Chỉ cần một phút thức dậy, một câu niệm, một hành động thiện nhỏ, bạn đã gieo xuống hạt giống từ bi. Hạt giống ấy sẽ lớn lên, mang lại bình an, chữa lành và tạo ra phép màu. Hãy nhớ, niệm Phật không phải nghi lễ cầu xin, mà là hành động tâm linh, là sống với lòng từ bi, là mở rộng năng lượng thiện lành đến bản thân, đến người khác và đến vạn vật. Kính thưa quý đạo hữu đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Hãy để cơ thể bạn thư giãn, để tâm bạn lắng xuống, chuẩn bị đón nhận những câu chuyện giản dị nhưng chứa đựng sức mạnh của niệm Phật vào giờ linh 3 đến 4 giờ sáng. Chúng ta bắt đầu với anh Hưng, một doanh nhân trẻ từng rơi vào trạng thái mất phương hướng. Công việc bấp bênh, gia đình lục đục, con nhỏ thường xuyên ốm, khiến tâm anh căng thẳng và mệt mỏi. Một ngày, anh gặp một vị thầy và được hướng dẫn hãy thức dậy lúc 4 giờ sáng, niệm Phật một vài câu, chỉ cần vài phút mỗi ngày. Ban đầu, anh cảm thấy lạ lẫm, nhưng quyết định thử. Chỉ sau vài tháng, những thay đổi bắt đầu xuất hiện, công việc thuận lợi hơn, vợ chồng hòa hợp, con cái khỏe mạnh, tâm anh bình an, không còn bị stress chi phối. Bài học rút ra, không cần thay đổi toàn bộ môi trường bên ngoài, chỉ cần tâm an yên, năng lượng thiện lành sẽ lan tỏa, gieo mầm thay đổi tự nhiên trong đời sống. Tiếp đến là cô Minh, giáo viên tiểu học, đối diện áp lực hàng ngày với học sinh đầy năng lượng và công việc bận rộn. Một đồng nghiệp chia sẻ, thức dậy lúc 3 đến 4 giờ sáng, niệm Phật vài câu thôi cũng đủ thay đổi ngày mới. Cô Minh thử và niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát 36 lần mỗi ngày. Chỉ sau vài tuần, cô cảm nhận sự bình an, nhẫn nại hơn với học sinh, không gian lớp học nhẹ nhàng,
trẻ em vui vẻ và hợp tác hơn. Bài học: khi tâm bình an, năng lượng thiện lành lan tỏa tự nhiên, tạo ra sự thay đổi trong môi trường xung quanh mà không cần cố gắng ép buộc. Anh Tuấn, nhân viên văn phòng, từng sống trong áp lực deadline, stress kéo dài, mất ngủ và căng thẳng. Anh thử thức dậy lúc 3 giờ rưỡi sáng, niệm Nam Mô A Di Đà Phật 36 lần mỗi ngày. Chỉ vài tuần sau, giấc ngủ sâu hơn, tâm trí minh mẫn hơn, khả năng tập trung và xử lý công việc hiệu quả hơn. Mối quan hệ đồng nghiệp cũng bớt căng thẳng. Bài học: niệm Phật không chỉ chữa lành tâm hồn mà còn nâng cao sự sáng suốt, khả năng tập trung và cải thiện mối quan hệ xã hội. Cô Hạnh là mẹ đơn thân, chăm sóc 2 con nhỏ, vừa đi làm vừa học thêm. Áp lực cuộc sống khiến cô thường xuyên căng thẳng, nóng giận và mất kiên nhẫn với các con. Một ngày, cô nghe lời khuyên từ một người bạn, thử thức dậy 3 đến 4 giờ sáng, niệm Phật vài câu thôi, tâm sẽ bình an hơn. Ban đầu, cô Hạnh thấy lạ lẫm, nhưng quyết định thử. Cô thức dậy đúng giờ linh, ngồi yên trong tĩnh lặng, niệm Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát từng câu, với lòng thành. Chỉ sau vài tuần, cô nhận thấy mọi lo lắng giảm bớt, giận dữ không còn chi phối tâm. Con cái cảm nhận được sự bình yên từ mẹ, bớt quấy khóc, vui vẻ hợp tác hơn. Không khí trong nhà trở nên ấm áp, nhẹ nhàng, giống như mọi người đều được thưởng thức năng lượng thiện lành từ niệm Phật. Niệm Phật vào giờ linh không chỉ chữa lành tâm hồn cá nhân mà còn lan tỏa đến người xung quanh, cải thiện mối quan hệ và tạo ra môi trường sống hài hòa. Niệm Phật không cần nghi lễ cầu kỳ, chỉ cần lòng thành và kiên trì, năng lượng thiện lành sẽ tự lan tỏa và chữa lành cả bản thân lẫn người xung quanh. Cuối cùng là anh Duy, kỹ sư trẻ, áp lực với dự án căng thẳng. Anh thử thức dậy lúc 4 giờ sáng, niệm Nam Mô A Di Đà Phật mỗi ngày 36 lần. Sau vài tuần, anh thấy tâm bình an hơn, giải quyết công việc hiệu quả, mối quan hệ đồng nghiệp hòa hợp, giấc ngủ sâu hơn, sức khỏe tinh thần cải thiện rõ rệt. Như vậy, niệm Phật là cách chuyển hóa nội tâm, tạo ra thay đổi tích cực trong đời sống, công việc và mối quan hệ. Những câu chuyện này chứng minh rằng niệm Phật vào giờ linh 3 đến 4 giờ sáng không chỉ là hành động tâm linh, mà còn là phương pháp thực tiễn để nuôi dưỡng nội tâm, cải thiện đời sống và quan hệ xã hội một cách nhẹ nhàng nhưng sâu sắc. Qua những câu chuyện mà chúng ta vừa lắng nghe, có thể rút ra những bài học quý giá giúp áp dụng niệm Phật và giờ linh 3 đến 4 giờ sáng vào cuộc sống hàng ngày. Hãy cùng nhìn sâu từng bài học. Niệm Phật giúp cân bằng cảm xúc. Khi niệm Phật, tâm ta trở nên nhẹ nhàng hơn. Những lo âu, căng thẳng hay giận hờn bỗng dưng dịu lại, giống như cơn gió thổi qua mặt hồ tĩnh lặng. Cảm xúc tiêu cực tan biến, nhường chỗ cho bình an. Đây chính là cơ hội để chúng ta học cách điềm tĩnh trước mọi sóng gió trong đời sống. Niệm Phật giúp sáng suốt trong quyết định, một tâm hồn bình an giúp ta nhìn mọi việc rõ ràng hơn. Khi đứng trước lựa chọn khó khăn, thay vì hoang mang hay nóng vội, niệm Phật giúp mở rộng tầm nhìn, soi sáng trí tuệ bên trong. Từ đó, chúng ta ra quyết định đúng đắn hơn, không bị chi phối bởi cảm xúc nhất thời. Niệm Phật giúp cải thiện quan hệ. Khi tâm từ bi và bình tĩnh, những xung đột trong gia đình, công việc hay xã hội dần được hóa giải. Ta nhẫn nhịn, lắng nghe, thấu hiểu hơn. Tâm thanh tịnh sẽ lan tỏa, tạo ra sự hòa hợp và yêu thương trong mọi mối quan hệ xung quanh. Niệm Phật giúp chặn ra cơ hội tự nhiên. Khi tâm an, đôi mắt tâm linh mở ra, cho phép ta nhận ra những cơ hội tích cực vốn tồn tại xung quanh mà trước đây có thể bỏ lỡ. Giống như khi hồ nước tĩnh lặng, phản chiếu bầu trời rõ ràng, tâm bình an giúp ta thấy được con đường và cơ hội đúng lúc, đúng chỗ. Một câu niệm thành tâm, được niệm đều đặn và tận tâm, mạnh mẽ hơn cả hàng nghìn câu niệm hời hợt. Sức mạnh không đến từ số lượng, mà đến từ chất lượng tâm niệm và lòng thành, kiên trì từng ngày, từng đêm, âm thầm tích lũy năng lượng thiện lành.
Niệm Phật giúp lan tỏa năng lượng thiện lành. Niệm Phật không chỉ chữa lành bản thân mà còn tạo ra vòng lan tỏa yêu thương từ bản thân đến gia đình, công việc và cộng đồng xung quanh. Năng lượng tích cực này giúp cuộc sống trở nên nhẹ nhàng, ấm áp và đầy yêu thương, khơi dậy sự chia sẻ và kết nối giữa con người với con người. Những bài học này không chỉ là lý thuyết mà là cẩm nang sống, hướng dẫn chúng ta dùng giờ linh và niệm Phật để nuôi dưỡng tâm hồn, tạo ra những thay đổi tích cực, nhẹ nhàng nhưng sâu sắc trong đời sống hàng ngày. Kính thưa quý đạo hữu đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Hỡi những tâm hồn đang tìm sự bình an, giờ linh 3 đến 4 giờ sáng không chỉ là khoảnh khắc của im lặng mà còn là thời khắc của thức tỉnh tâm linh. Khi mọi thứ tĩnh lặng, khi thế giới vẫn còn ngủ say, chính chúng ta mới thực sự nghe thấy tiếng niệm thanh của tâm. Một câu niệm nhẹ nhàng, một phút thức dậy, một hành động thiện nhỏ, tất cả đều tạo ra năng lượng vô hình nhưng có sức mạnh thay đổi cuộc đời, hóa giải nghiệp chướng và gieo duyên lành cho cộng đồng. Từ những câu chuyện đời thường, chị Vân bị hiếm muộn bất ngờ sinh được con. Ông Tám hồi phục kỳ diệu sau tai nạn. Cô nghiên cứu trẻ em lạc giữa bão tố. Đến anh Duy, kỹ sư trẻ giải tỏa áp lực với dự án căng thẳng nhờ niệm Phật. Tất cả đều chứng minh một chân lý Phật Pháp: tâm không cầu, niệm thanh tự đến, hành thiện lan tỏa. Niệm Phật không cần nghi lễ cầu kỳ. Niệm thanh không lời vẫn đủ để Phật lực ứng hiện. Niệm Phật không chỉ là lời nói mà là hành động tâm linh, là sống với lòng từ bi, là mở rộng năng lượng thiện lành tới bản thân, người khác và cả môi trường xung quanh. Hãy ghi nhớ, mỗi phút thức dậy đúng giờ linh, mỗi câu niệm trong tĩnh lặng, mỗi việc thiện nhỏ bạn làm đều góp phần tạo nên chuỗi duyên lành liên tục, trả nghiệp, hóa giải duyên xấu và kết nối bạn với năng lượng vũ trụ. Và cuối cùng, thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị: hãy thức dậy, chắp tay, niệm Phật và cảm nhận sự thanh tịnh. Hãy để niệm thanh, lòng thành và hành động thiện lành dẫn lối cho tâm hồn bạn. Khi bạn thanh tịnh, cả thế giới xung quanh sẽ dịu lại. Khi bạn gieo duyên lành, vũ trụ sẽ trả lại bình an. Kết thúc chuỗi hành trình hôm nay, hãy mang theo lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng mạnh mẽ: 3 đến 4 giờ sáng là khoảnh khắc vàng của tâm. Hãy tận dụng từng nhịp thở, từng câu niệm để thanh lọc tâm hồn, trả nghiệp và gieo duyên lành. Hãy để niệm Phật, hành thiện và tâm thanh tịnh là ánh sáng dẫn đường cho bạn giữa cuộc đời hối hả. Khi bạn làm được, bạn sẽ nhận ra phép màu không đến từ bên ngoài mà từ chính tâm thức và lòng thành của bạn. Quý đạo hữu thân mến, chúng ta không cần phải là người tu hành, không nhất thiết phải sống trong chùa hay tụng kinh suốt ngày. Quan trọng hơn hết là giữ một niệm thiện trong tâm, biết quan sát và tỉnh thức bản thân và sống nhẹ nhàng trong từng hành động thường nhật. Khi đó, mỗi hành vi nhỏ, mỗi câu niệm hay một ý nghĩ thiện đều như gieo một hạt giống lành, góp phần tạo ra một ngày mai bình an và hạnh phúc hơn. Nhìn sâu hơn, điều này nhắc nhở chúng ta rằng sự thay đổi lớn không bắt đầu từ những hành động vĩ đại mà thường xuất phát từ những bước đi nhỏ, những khoảnh khắc chú tâm và thiện ý trong cuộc sống. Một nụ cười, một lời nói tử tế hay một phút lắng lòng hướng về Phật đều có thể là nguồn năng lượng tích cực lan tỏa đến mọi người xung quanh mà chúng ta không hề nhận ra. Nếu những câu chuyện vừa rồi chạm đến một phần nào trong tâm bạn, thì việc nhấn nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp cũng chính là cách gieo duyên lành. Mỗi lượt thích, mỗi bình luận đều giống như thắp lên một ánh sáng nhỏ cho ai đó đang lạc lối, hoặc gửi đi một làn gió ấm lành đến muôn phương. Một bình luận đơn giản A Di Đà Phật cũng có thể trở thành cầu nối năng lượng thiện, tạo duyên lành cho cả bản thân và người khác. Chúng ta không thể lựa chọn nơi mình sinh ra, hoàn cảnh hay những thử thách đến với đời mình, nhưng chúng ta luôn có quyền chọn cách sống, chọn cách phản ứng, chọn cách gieo hạt thiện lành mỗi ngày. Đôi khi, chỉ một câu niệm đúng lúc, một hành động thiện tâm, hoặc một khoảnh khắc dừng lại giữa bộn bề để hít thở và lắng nghe bản thân
cũng đủ thay đổi cả một đời. Và chính trong những khoảnh khắc nhỏ ấy, bạn sẽ nhận ra rằng niềm bình an không đến từ bên ngoài mà từ nội tâm. Khi tâm thanh thản, ánh sáng nội tâm sẽ lan tỏa, làm dịu mọi khổ đau và tạo ra một vòng tròn thiện lành, nối liền bản thân, gia đình và cộng đồng. Kính chúc quý vị và gia đình luôn bình an, tĩnh lặng và vững bước trên hành trình gieo duyên lành. Hãy để niệm Phật, hành thiền và tâm thanh tịnh là ánh sáng dẫn đường giữa bộn bề đời sống, và để mỗi sáng thức dậy, bạn cảm nhận được phép màu của nội tâm. Nam Mô A Di Đà Phật. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp.